โอ้เจ๋งนะเอาไปตัวกับผมบ้างนะมาเกี่ยนะเจ๋งนะโอ้ดีแล้วนะโอ้เป็ดเหมือนน้องนะเป็ดตัวขนนะโอ้มาเกี่ยนะตัวขนรู้
ตัวเกตัวสกัดเขาใช่ยังมันนองมันนานเนอะตัวนี้เราจะชนะเราได้มาอย่างกับน้องเลยมาอย่างกับเนอะขึ้นแล้วต้องนักเรียนชิปปอดลองนะฮังกินกลีเชิญฉันนะกินเราตรงนั้นน้องมาแต่เราอย่ามานะอย่ากันนะตัวจ่อฉันหังฉันนะ ô rồi liền tụi nó mày tụi nó rồi liền mà tụi họ quá nè cho nó một cái tụi họ của nó nè mà kìa nó kìa nó kìa nó ôi luôn cô ta các con làm gì nữa ô mà cái tụi nó cái tao tôi số kia khốt sai kia nó sẽ nè này chỗ kia lên nó nè tụi nó nè kia nè tôi số kia chứ nó thắng thì sai kia chứ trời cái tôi là market tụi nó cái kia lên nó nè tụi nó mà chỉ tải nữa hiện mà thì tía thì nó cá nó thò lên nó này mà lên nó này chứ nè chốt tao lo gì căng đâu tôi số nó mà chỉ muốn làm gì nào nữa có gì không có nào nè ô có gì cơ nè nè cái này không nên bỏ nó nè cái này nó nè mà kia lên nó nè ô tết tụi nhỏ nó nè tết tụi hồ nó nè ô mà kia nè kia nè tụi hồ nó không có tao nè mà kia nó nè tụi nó là tụi nó chém mình chỉ nó nè kia nè